Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube Gia Đình Cá Tráp. Mình đang đứng dưới một cái gầm cầu, mà cái gầm cầu đó chính là cái gầm cầu huyền thoại mình thường hay câu cá nha mấy bạn. Đây, mình quay vòng cho mấy bạn coi ha. Hôm nay mình dự định làm cái gì thì mình sẽ kể cho các bạn nghe ngay sau đây. Đấy, mình đang đứng ở dưới cái gầm cầu ha. Đó, ở gầm cầu rất là mát ha, trưa nắng mà đi câu cá đứng ở dưới đây là đúng bài luôn. Thì hôm nay mình dự định mình sẽ làm một cái video để nói về câu vẹm mấy bạn. Thì vẹm ở chỗ mình nó còn rất là nhỏ mấy bạn ơi, nhỏ xíu thôi, chỉ bằng đầu đũa ăn thôi. Thì vẹm còn nhỏ như vậy câu hên xui, có khi nó ăn, có khi nó không ăn. Cá tráp á, có khi nó cắn, có khi nó không cắn. Thì những cái chỗ khác thì câu vẹm nó cũng bắt đầu lay rai được mấy bạn ơi. Nó chưa vào giữa mùa nhưng mà nói chung là cũng câu lay rai được rồi. Thì hôm qua nhân cái dịp mà đi câu ở Kobe á mấy bạn, vẹm ở dưới đó nó rất là lớn mấy bạn. Lớn như vậy có lý mình bắt về Osaka mình câu thử. Thì hôm nay là bây giờ chiều 4 giờ thì nước 4 giờ chiều hôm nay bắt đầu nó lên, do đó là mình canh thủy triều mấy bạn. Mình tại cái lịch thủy triều thì mình canh, thì bây giờ chiều nó bắt đầu lên thì mình sẽ lấy những cái con vẹm mà mình bắt từ ở Kobe mấy bạn, đem về đây mình sẽ đi câu thử ha. Thì mình sẽ cho mấy bạn coi những con vẹm mình bắt ở Kobe nó như thế nào ha, rồi mình so sánh với lại những con vẹm mà ở đây nó như thế nào ha. Thì vẹm ở Kobe mình bắt về cái size nó tầm này ha, con lớn và con nhỏ lẫn lộn đó. Đó các bạn nhìn trong lòng bàn tay mình ha, nè, mà những con này thì to bằng ngón tay cái mà luôn nè mấy bạn coi nè, mấy bạn thấy không? Mình để gần này cho mấy bạn coi ha. Đó, còn những cái con nhỏ hơn thì nó cũng tầm này, tầm bằng đầu ngón tay út, ngón tay trỏ rồi hay mấy bạn. Nói vậy nè, mình banh ra cho mấy bạn coi ha. Nó bù ở trên cái vỏ hào. Thì vẹm ở dưới Kobe nó rất là khó cào mấy bạn, nó không có giống như vẹm ở chỗ mình ha. Vẹm ở chỗ mình nó rất là dễ cào. Nó như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ cầm đi mình so sánh với lại vẹm ở cái chỗ mình cho mấy bạn coi ha. Nè, cái nền đen này thì tất cả đều là vẹm á mấy bạn. Nè, chỗ mình nó như vậy nè, nó có bờ vòng vòng nha. Đó, cái chỗ này á là một cái chỗ mà lúc thủy triều lên á nó sẽ bị ngập nước mấy bạn ha. Thủy triều xuống thì nó sẽ lòi cái bãi cạn này ra ha. Thì vẹm ở chỗ mình còn rất là nhỏ ha, dưới cái nền này nè, những cái chỗ đen đen này nè mấy bạn coi nè, đây chính là vẹm nè mấy bạn. Quay cận cảnh cho mấy bạn coi thì nó chính là con vẹm ha. Mình cào thử miếng lên cho mấy bạn coi, nó còn rất là nhỏ luôn nè. Trên cái đầu ngón tay trỏ mình mấy bạn thấy không nè, đó, nó chỉ ba lớn vậy thôi. Còn mấy bạn nhìn nè, vẹm ong với là vẹm cháo luôn á, chứ không phải mẹ với con nữa. Đó, nó bằng đại, nó nằm li ti lên cái đầu ngón tay trỏ của mình, trong khi đó vẹm mình ở Kobe là nó to tầm này, mà tất cả đều là nằm ở vịnh Osaka hết đó các bạn. Đó, thì tất cả những cái bờ này tới mùa vẹm thì nó lên đen thui thùi lùi luôn nè. Những cái chỗ màu đen này là vẹm này ha, còn chỗ trắng này là cái nền bê tông bình thường ha. Cái chỗ nào vẹm to lắm á thì nó cũng bằng tầm này. Để mình kiếm vẹm to cho mấy bạn coi. Đây, chỗ này vẹm to nè, mình vứt mấy con to cho mấy bạn coi, để mấy bạn coi thử nó to thì nó to tầm nào ha. Đó, con to là to tầm này nè ha. Con to thì cái đầu ngón trỏ của mình nè. Đó, thì 4-5 con mới bằng cái đầu ngón trỏ mà. Để mình vứt nguyên cục luôn, vứt nguyên cục này để chút câu thử coi. Đó, này là nguyên một nùi vẹm ở chỗ mình nè mấy bạn ha. Nguyên một nùi tầm khoảng hơn chục con ha. Nó dính với nhau, liên kết với nhau bằng một cái sợi tơ. Mỗi con đều có một sợi tơ lồi ra ngay cái miệng đó, thì nó liên kết với nhau thành một cục này. Mình câu nó cũng được. Đó, còn vẹm ở dưới Kobe là những cái con to mình cầm bên đây nè. Đó mấy bạn nhìn đó. Thấy khác nhau hoàn toàn không? 10 con này mới bằng một con kia, do đó là hôm nay mình sẽ lấy những cái con to này mình đi câu thử ha. Có những bạn lần đầu tiên xem kênh mình thì mấy bạn không biết cái cách mà mình câu mồi vẹm như thế nào ha. Mấy bạn thắc mắc là con mồi cứng như vậy thì làm sao mà câu được ha. Thì từ bây giờ mình sẽ giải thích cho mấy bạn nghe ha, và cách móc mồi như thế nào ha. Mấy bạn theo dõi nha. Rồi đầu tiên là mình nói lý do tại sao vẹm lại câu được cá tráp nha mấy bạn. Tại vì ở chỗ mình á là tới mùa vẹm á là vẹm nó mọc ở trên cái bờ này rất là nhiều mấy bạn. Đó, thì thức ăn chính của những con cá tráp ở cái vùng của mình á nó là con vẹm này nè. Hầu như những cái vùng khác ở Nhật á nó cũng ăn vẹm mấy bạn ơi, chứ không phải là chỉ ở chỗ mình thôi. Do đó là ở bên Việt Nam á, những cái chỗ nào mà có vẹm á, mình nghĩ là mấy bạn lấy vẹm mấy bạn câu nó cũng sẽ dính ha. Đó, thì suốt dọc những cái bờ này nè đều là vẹm hết ha. Những cái chỗ mà câu được cá tráp bằng vẹm là những cái chỗ mà ở trên bờ có một vẹm, và nó ăn những con vẹm này là nó ăn nguyên con luôn vậy nè mấy bạn ha, nguyên con vậy luôn ha.
không cần phải bóc vỏ bóc tách gì hết á. Thường mình câu những cái mồi khác mình sợ cá ăn không được, nhưng mà những cái con vẹm này các bạn, cá tráp nó sẽ biến đổi để nó thích nghi ha, cái tập tính sống của nó cũng sẽ thay đổi ha. Cái hàm răng của cá tráp nó rất là chắc, các bạn cũng biết rồi ha. Do đó là những cái con vẹm này ha, nhìn cái vỏ bên ngoài nó rất là cứng như vậy, nhưng mà thực ra con vẹm nó có thể hoàn toàn có thể cắn nát và ăn cái ruột ở bên trong này ha. Do đó là mình đừng có bận tâm, đừng có lo lắng gì về cái con vẹm, tại sao cái vỏ nó cứng như vậy mà con cá tráp nó lại ăn được ha. Và câu để cái vỏ có câu được hay không đó thì mình chính lại với các bạn một lần nữa là con vẹm này hoàn toàn là để nguyên cái vỏ như vậy và câu được con cá tráp mà không cần phải làm cái gì khác hết á. Đó thì hôm nay mình bắt được cái con vẹm lớn, do đó mình sẽ dùng cái con vẹm lớn này để mình câu. Mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách mà móc như thế nào ha. Thì móc vẹm nó có nhiều cách móc. Đối với những cái con vẹm mà nó còn cái râu như vậy nha mấy bạn, đó thì con vẹm nào nó cũng có cái cọng râu lòi ra vậy hết ha. Đó, mặt bên đây thì nó liền ha, mặt bên đây, mặt dưới đây thì nó hở đó nè ha. Đó thì bên đây sẽ có cọng râu. Thì cách móc thứ nhất là mình xe cọng râu này lại ha. Cọng râu này rất là chắc ha, mình rị cái cọng râu ra là nó đi theo miếng thịt của con vẹm, nó dính liền với thịt của con vẹm ha. Đó mình móc vào cọng râu này nè và mình câu thôi ha. Đó là cách thứ nhất ha. Là chút nữa mình sẽ móc cho các bạn coi. Còn cách thứ hai là mình lật ngược lại, cái hướng ngược lại với lại cái hướng của cọng râu này, nếu mà cọng râu này bị mất đi ha. Có những con vẹm mình bắt, cái lúc mình bắt được nó thì nó mất cái râu này rồi, do đó mà để câu được đó thì mấy bạn móc ngược cái hướng của cái hướng râu đó lại ha, giữa hai cái vỏ này nè ha. Đó mình móc vào cái vị trí này, xong mình móc bấm mạnh cái lưỡi câu vô vậy ha, thì nó sẽ lụng cái vỏ này mấy bạn. Đó mình bấm vậy ha, lụng cái vỏ nè, xong mình nhét luôn cái lưỡi câu vô trong cái vỏ vậy ha. Mình câu thì mình câu lưỡi rất là nhỏ ha, mà cục chì mình không có bấm lên lưỡi mà mình bấm ở trên cái thẻo của mình ha. Nè cục chì đây nè ha, mình bấm trực tiếp lên cái thẻo ha, cạnh cái lưỡi. Đó còn lưỡi to thì mấy bạn cứ bấm trực tiếp lên lưỡi ha. Cái hàm con cá tráp rất là khỏe, cái miệng nó rất là to, do đó là chì với lại lưỡi kích thước bao nhiêu nó không có ảnh hưởng nhiều đến cái việc mà con cá nó ăn mồi hay là nó nhả mồi ha. Đó đó, cách thứ hai mà mình móc là nó như thế này ha, mình nhét phát cái lưỡi vào trong cái giữa những cái khe này ha. Đó. Đó thì mình sẽ quay lại cái cách móc thứ nhất ha, mình gỡ cái lưỡi ra, quay lại cách móc thứ nhất cho mấy bạn coi. Thì cách móc thứ nhất lúc mà cái con vẹm nó còn cái vỏ ngay chỗ này rất là mềm ha, do đó cái lưỡi mình lúc mình móc xong nó không có ảnh hưởng ha, nó không có bị tà lưỡi ha. Mấy bạn phải móc ngược lại với lại cái hướng của bên cái râu này nha, chứ đừng có móc luôn cái hướng ở bên cái râu. Tại vì cái hướng ở bên cái râu là hai cái vỏ nó tách rời nha ha, nó không có liên kết với nhau bằng cái gì hết ha. Cái phần này là cái phần con vẹm lúc mà nó còn sống á, nó sẽ hạ cái miệng ra nó ăn. Do đó là cái hướng ngược lại này nè, hai cái vỏ nó mà dính liền nhưng mà nó có một cái màng rất là mỏng liên kết hai cái vỏ lại ha. Mấy bạn móc vào hướng này nè mới giữ được cái lưỡi câu ở trong cái con vẹm ha. Rồi quay lại cách móc thứ nhất là mấy bạn xe lại vậy nè, xe cái sợi tơ của con vẹm lại ha, rồi móc trực tiếp lên cái sợi tơ đó luôn nè. Nè mấy bạn nhìn nè ha, mình móc trực tiếp lên sợi tơ nè ha, cái lưỡi nè móc lên sợi tơ nè ha. Nếu mà mấy bạn cảm thấy nó chưa chặt ha thì mấy bạn cầm vẹm mấy bạn xoay vậy nè, xoay vậy mấy vòng xong mấy bạn lại móc vô một lần nữa ha. Đó thì đối với mình như vậy là rất là chắc rồi đó mấy bạn. Đó như vậy nè, tại vì cái sợi tơ nó dính liền với lại thịt của con vẹm, do đó là sẽ không thể nào mà sức ra trừ khi mà sức thịt luôn của con vẹm ha. Con cá ráp nó sẽ cắn vào đây một cái xong nó nhai thì nó sẽ cái hàm nó to mà tầm ba lớn ha, nó sẽ nuốt luôn cục mồi vô miệng rồi nó cắn rồi nhai, nó sẽ nuốt luôn cục chì với lưỡi vô. Thì mình chỉ cần mình móc vậy là mình câu được thôi ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi câu ha, mấy bạn theo dõi nha. Nè mồi móc xong vậy nữa mấy bạn, thả xuống sát bờ và câu thôi ha. Mình thì cái kinh nghiệm câu của mình thì mình thả sát bờ ha. Có nhiều người ta câu hở ra một tí, nhưng mà mình thì mình câu sát bờ luôn. Tại vì ở dưới cái bờ tường này vẹm nó bám sát trong bề tường đó mấy bạn. Mình phải tạo cho con cá cái cảm giác giống như là cái con mồi ở trong tường nó bị sóng đánh, bị tróc ra và nó rơi tự nhiên á, thì nó sẽ ăn mạnh hơn là mình thả ở ngoài. Tại vì mình cũng có thời gian mình thả cách tường ra tầm khoảng 1 gang thì mình thấy nó ăn yếu lắm, cá ăn yếu lắm. Bộ môn này khó thì nó cũng không phải gọi là khó, nhưng mà dễ thì nó cũng không phải gọi là dễ. Phải tập tầm khoảng ít nhất cũng phải tầm nửa tháng mấy bạn thì mới gọi là nắm được những cái điểm quan trọng ở trong cái bộ môn câu này thì mình mới câu dính được cá ha. Từ đằng kia lại tới chỗ này tầm khoảng nửa tiếng mấy bạn ơi, không thấy cá cắn, cho nên bây giờ mình sẽ leo lên cái thang này rồi mình đi vòng qua bên phía ở bên cái bờ bên kia để mình câu thử ha. Thì ở đây người ta không có xây cái cầu thang lên xuống, cho đó là mấy ông bác mà câu lâu năm người ta đóng cái thang đó mấy bạn, đóng bằng gỗ, người ta đem gỗ vô người ta tự đóng rồi để đó đi lên đi xuống cho dễ. Mình sẽ đi cặp theo cái hàng rào này đi vòng qua bên phía cái bờ bên kia
để mình câu thử ha. Bờ bên đây thì nó theo cảm giác của mình nha, thì nó nhiều cá hơn cái bờ bên kia mấy bạn. Tại vì những cái lúc mà mình móm á là mình toàn đi qua bên đây mình giải móm thôi. Cũng có nhiều người cho rằng cái bờ bên đây nó ít cá hơn, câu bờ bên kia thì đỡ móm hơn, nhưng mà mình á, tùy theo mỗi người nữa ha, nó có cái sự may mắn khác nhau. Mình thì mình câu cái bờ bên đây mình gặp may mắn nhiều hơn, do đó là bây giờ mình sẽ vòng qua bên đây ha, mình câu. Tùy mùa mình câu cái độ sâu khác nhau mấy bạn ơi, chứ không phải là mùa nào mình cũng câu độ sâu y chang vậy. Mùa lạnh thì phải câu thả cục mồi cho nó chìm tới đáy luôn mấy bạn. Thì nước này nó sâu tầm khoảng cạn lắm cũng khoảng 6 mét 7 mét ấy. Sâu có chỗ 8 mét luôn. Thì nếu mà mùa lạnh là mình phải thả cái dây này nè cho mồi nó chìm xuống tới đáy luôn. Còn mùa nóng thì mình chỉ cần thả xuống tầm khoảng tối đa là 3 mét 3 mét rưỡi là cá nó cắn rồi. Tại vì vẹm nó mọc khúc trên mấy bạn, mọc cái khúc mà thủy triều mà dâng lên á nó bị ngập, còn nó hạ xuống là lòi ra thì cái khúc đó là vẹm nó bám nhiều nhất. Do đó mình chỉ câu tầm khoảng 2 đến 3 mét, mình hướng ở cái vị trí đó là chủ yếu ha. Ngoài ra nó còn phụ thuộc vào cái ánh sáng mặt trời nữa các bạn ơi. Ánh sáng mà chiếu gắt quá thì mình phải câu sâu xuống, còn mà trời mà âm u thì mình chỉ cần câu cạn cạn trên thôi. Rồi nước trong, nước đục, nước trong phải câu sâu xuống dưới. Cá nó không có ở gần mặt nước, còn nước mà đục á là cá ở gần mặt nước. Câu này cảm giác nó cũng hồi hộp lắm mấy bạn ơi, nhiều khi không dám thở luôn á. Câu bằng phao thì trước khi cá nó ăn nó lôi nó chạy thì phao còn nhịp nhịp nha, nó gọi là có cái tín hiệu báo trước cho mình biết. Còn câu này nhiều khi cá nó đến nó đớp một cái đùng nó lôi nó chạy, mình không có biết đâu được, nên rất là hồi hộp mấy bạn ơi. Ở gần mấy cái bánh xe này nè, có cái mấy bánh xe người ta gắn ở đây để cho thuyền nó đừng có dập vô cái bờ thành á, hư á. Cá nó hay núp dưới đây lắm, mình câu dính nhiều lắm ở dưới đây. Rồi dính rồi mấy bạn ơi, dính rồi. Dính rồi. Trời ơi, cá ốm. Cá ốm mấy bạn ơi, dã man thì chứ. Trời ơi, coi nè, ốm mà nhỏ xíu luôn mà, giật một phát là lên bờ luôn. Nhỏ xíu rồi mấy bạn ơi. Trời ơi, nó ốm. Nó còn dây vô cái nào trời. Ốm dữ luôn á. Đi không có đem cái kìm thêm nữa nè. Cả một buổi trời mới có cá cắn. Hên quá. Hên quá, dưới ngay mép nè. Nè, nó chưa kịp ăn mồi nữa, mấy bạn có hàm răng đó nè. Có hàm răng cá tráp nè. Hàm răng cá tráp thấy dễ mấy không? Mấy bạn coi. Trời ơi, cá ốm. Mới mùa lạnh xong mấy bạn, giờ nó ốm lắm. Mấy cá này ăn không có gì ăn hết, nhau nhẹ mà xương không à. Rồi nó mới hút con mồi vô miệng nó luôn nè. Giật cái dính cái mép này, nó chưa kịp, nó mới lôi anh chạy mấy bạn ơi. Nó ở trên cạn lắm, mình thả xuống là nó lôi anh chạy liền, rồi mình giật luôn. Chưa kịp cắn nát con mồi. Nhìn cái hàm răng nó như vậy mà mấy bạn nghĩ coi nè. Một tay thử, con cá này yếu mình không sợ, mấy con cá bự mới sợ, con cá này yếu xìu. Giật cái mà lên bờ mấy bạn thấy mình giật xong mình kéo lên luôn là mấy bạn biết nó yếu tới cỡ nào. Nè, lưỡi mình câu tuy nhỏ nhưng mà dính với chỗ á không. Giờ không biết mình gỡ nó được không. Hên quá, được rồi nè. Cục mồi còn yên nguyên, giờ còn xài lại được luôn nè. Cục mồi vậy xong quấn mấy cái xài. Cá này ốm quá mấy bạn ơi, ốm quá nên thả. Mình giờ mình ăn thì ăn không nổi, nhưng mà bắt về cho bạn bè với anh em rồi mấy người ở gần, nhưng mà cá này ốm quá, thịt nhão lắm. Mình có ăn thử rồi mình biết, nên là cho nó về với thiên nhiên. Nói chung là cá này qua một mùa là nó ăn là nó đẹp lên mấy bạn. Rồi nó bơi không nổi luôn kìa, thả xuống vẫn còn lang thang cái này nè.
Ôi ôi, nó để tự chìm luôn, dã man cá thì chứ. Nó không quạt nó bay luôn. Nó ăn chừng mùa hè đã mập lên nè, còn giờ ốm lắm. Ui, nữa chứ nữa. Trời ơi, xảy rồi. Phí vãi. Vuột rồi. Chắc nó còn ở dưới á. Còn đâu đây nè. Lên quanh rồi thả xuống kiếm nè. Cá này nó lì lắm. Rồi tới giờ ăn của nó đớp liên tục. Tới giờ ăn của nó đớp chóng mặt. Lên quanh đâu đây. Mình đứng phải nép nép vô trong bờ chứ không có thấy nó không ăn. Cá trong đây cắn mạnh, ở ngoài kia cắn yếu quá ta. Cây cầu chỗ mình ban đêm đẹp không? Nhìn cũng thơ mộng lắm chứ bộ. Đèn chiếu xuống dưới mặt nước biển nè, xong chiếu ngược bên lên ha. Nhìn cũng thơ mộng lắm á. Bây giờ rất đẹp nè. Giờ cũng tối mấy bạn ơi. Để mình coi coi mấy giờ. 7 giờ 20. 7 giờ 20 tối. Nói chung là trời nó cũng còn đại khái còn thấy đường được mấy bạn. Nhưng mà cá không ăn. Nguyên một buổi trời mình câu ở ngoài cái bờ ở ngoài kia chắc 1 tiếng rưỡi 2 tiếng đồng hồ. Mình bắt đầu câu từ lúc 4 giờ 1 tiếng rưỡi 2 tiếng đồng hồ mà không có phản ứng gì hết. Xong là mình vô trong ngay chỗ cái bờ này thì mình câu hồi nãy giờ là nó dính một con hồi nãy á, con nhỏ, xong rồi giật trật cái con kế tiếp á, là 2 con đó chung chỗ luôn á, cách nhau chắc chưa được 2 phút là giật 2 phát vậy mấy bạn. Rồi xong đi mấy chỗ khác không có một chút phản ứng gì từ lúc đó tới giờ luôn đó. Bữa nay câu dính là hên rồi đó, chứ bây giờ nó nói chung là cũng chưa gọi là bắt đầu cái mùa câu cá bằng vẹm đó mấy bạn ơi. Tại mình đi câu thử thôi, nó chưa bắt đầu cho nên là câu nó không có nhại ha. Chứ mà đến giữa mùa là câu ghiền luôn á. Đến giữa mùa câu là buổi sáng là cũng phải 5-6 con, bữa nào hên buổi sáng 10 con đó mấy bạn. Câu riết mà ăn không hết luôn đó. Vẹm ở Cô Bê đem về thì nói chung là nó to, nó rất là dễ câu ha, nó dễ móc mồi. Còn vẹm ở đây nó còn rất là nhỏ ha. Một cục khoảng 10 con, 10 mấy con mà nó mới có bằng ngón tay cái. Cho nên là mình móc bằng một cái đùm đó, người ta gọi là dango mấy bạn, một cái chùm vẹm vậy. Thì câu nó rất là dễ vỡ ha. Mình câu chút kéo lên kéo xuống một chút thì cái lực nước nó níu ngược lại thì nó sẽ bị vỡ ra, rồi bắt đầu nó không có chìm nhanh ha, kiểu như nó tư á, nó không có đồng chìm đồng lọ, nên là cục mồi chìm rất là chậm thì mình khó câu lắm. Cá ăn lúc nào mình cũng không biết luôn. Còn cái cục mồi mà lớn á, là con vẹm với cô bê mình đem về thì nó sẽ chìm nhanh hơn ha. Nó tì cái cọng dây, nó giữ cọng dây cho anh thẳng ra thì cá nó chỉ cần nó cắn vô một cái là cọng dây nó trùng lại liền là mình biết con cá đang ăn liền. Do đó là dễ câu ha. Thì để ủng hộ mình ngày càng làm ra được nhiều video và nó chất lượng, nó thú vị hơn, mấy bạn nhớ đăng ký kênh, mấy bạn like video và mấy bạn để lại bình luận. Ngoài ra nếu mấy bạn mà có lòng hảo tâm thì đưa mấy bạn share dùm video giùm mình ha, để kênh và video của mình ngày càng được nhiều người biết đến hơn. Đó là những cái động lực rất là lớn để mình phấn đấu ha. Mình làm ra video ngày càng nhiều, sau này mình có thể mình đi ra biển mình câu ha, đi câu thuyền đồ, hoặc là mình đi câu Ikada rồi ha, làm ra những cái video thú vị hơn cho mấy bạn coi đó.
Thì video càng nhiều lượt xem thì mình càng có nhiều động lực ha mấy bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay nha. Bye bye, chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kế tiếp.